Trong video cuối cùng của tuần này, hãy nói một chút về lý do tại sao các phép tích chập lại rất hữu ích khi bạn đưa chúng vào mạng Neutron của mình. Và cuối cùng, hãy nói ngắn gọn về cách kết hợp tất cả những điều này lại với nhau và cách bạn có thể huấn luyện một mạng Neutron tích chập khi bạn có một tập huấn luyện được gán nhãn. Tôi nghĩ rằng có hai ưu điểm chính của các lớp tích chập so với việc chỉ sử dụng các lớp được kết nối đầy đủ. Và những ưu điểm là chia sẻ tham số và kết nối thưa thớt. Hãy để tôi minh họa bằng một ví dụ. Giả sử bạn có một hình ảnh 32 x 32 x 3 chiều. Điều này thực sự xuất phát từ ví dụ từ video trước, nhưng giả sử bạn sử dụng bộ lọc 5 x 5 với 6 bộ lọc. Và vì vậy, điều này mang lại cho bạn một đầu ra có kích thước 28 x 28 x 6. Vì vậy, 32 x 32 x 3 là 3072 và 20 x 20 x 6. Nếu bạn nhân tất cả những con số đó là 4704. Và vì vậy, nếu bạn tạo một mạng Neutron với 3072 đơn vị trong một lớp và bạn biết đấy, 4704 đơn vị trong lớp tiếp theo. Và nếu bạn kết nối mọi Neutron trong số này, thì ma trận trọng số lượng tham số trong ma trận trọng số sẽ là 3072 x 4074, tức là khoảng 14 triệu. Vì vậy, đó chỉ là rất nhiều tham số để huấn luyện. Và bạn biết đấy, ngày nay bạn có thể huấn luyện mạng của mình với số lượng tham số thậm chí còn nhiều hơn 14 triệu. Nhưng xét rằng đây chỉ là một hình ảnh khá nhỏ, thì đây là rất nhiều tham số để huấn luyện. Và tất nhiên, nếu đây là một hình ảnh 1000 x 1000, thì ma trận trọng số này sẽ trở nên lớn một cách không khả thi. Nhưng nếu bạn nhìn vào số lượng tham số trong lớp tích chập này, mỗi bộ lọc là 5 x 5. Vì vậy, mỗi bộ lọc có 25 tham số, cộng với một tham số độ lệch, có nghĩa là bạn có 26 tham số cho mỗi bộ lọc và bạn có 6 bộ lọc. Vì vậy, tổng số tham số là như vậy, bằng 156 tham số. Và vì vậy, số lượng tham số trong lớp tích chập này vẫn còn khá nhỏ. Và lý do mà một mạng tích chập có các tham số tương đối nhỏ thực sự là hai lý do. Một là chia sẻ tham số. Và việc chia sẻ tham số được thúc đẩy bởi quan sát rằng một bộ phát hiện đặc trưng, chẳng hạn như bộ phát hiện cạnh dọc, hữu ích ở một phần của hình ảnh cũng rất hữu ích ở một phần khác của hình ảnh. Và điều đó có nghĩa là nếu bạn đã tìm ra, chẳng hạn, một bộ lọc 3 x 3 để phát hiện các cạnh dọc, thì sau đó bạn có thể áp dụng cùng một bộ lọc 3 x 3 ở đây, và ở vị trí tiếp theo, và vị trí tiếp theo, v.v. Và vì vậy, mỗi bộ phát hiện đặc trưng này, mỗi đầu ra này có thể sử dụng các tham số giống nhau ở nhiều vị trí khác nhau trong hình ảnh đầu vào của bạn để phát hiện, chẳng hạn, một cạnh dọc hoặc một số đặc trưng khác. Và tôi nghĩ điều này đúng đối với các đặc trưng cấp thấp như các cạnh, cũng như các đặc trưng cấp cao hơn như có thể phát hiện mắt cho thấy khuôn mặt hoặc con mèo hoặc thứ gì đó ở đó. Nhưng việc có thể chia sẻ, trong trường hợp này, cùng 9 tham số để tính toán tất cả 16 đầu ra này là một trong những cách giảm số lượng tham số. Và có vẻ như trực quan rằng, một bộ phát hiện đặc trưng như bộ phát hiện cạnh dọc được tính toán cho góc trên bên trái của hình ảnh. Đặc trưng tương tự có vẻ như nó có thể sẽ hữu ích, có cơ hội tốt để hữu ích cho góc dưới bên phải của hình ảnh. Vì vậy, có lẽ bạn không cần phải học các bộ phát hiện đặc trưng riêng biệt cho góc trên bên trái và góc dưới bên phải của hình ảnh. Và có thể bạn có một tập dữ liệu mà góc trên bên trái và góc dưới bên phải có các phân phối khác nhau. Vì vậy chúng có thể trông hơi khác một chút, nhưng chúng có thể đủ giống nhau để việc chia sẻ các bộ phát hiện đặc trưng trên toàn bộ hình ảnh hoạt động tốt. Cách thứ hai mà mạng tích chập có thể có số lượng tham số tương đối ít là bằng cách có các kết nối thưa thớt. Đây là ý của tôi. Nếu bạn nhìn vào số 0 này, nó được tính toán thông qua tích chập 3 x 3, và do đó nó chỉ phụ thuộc vào lưới ô đầu vào 3 x 3 này. Vì vậy, như thể đơn vị đầu ra ở bên phải này chỉ được kết nối với 9 trong số 6 x 6, 36 đặc trưng đầu vào này. Và đặc biệt, phần còn lại của các giá trị pixel này, tất cả các giá trị pixel này không có bất kỳ đầu vào nào vào cái này.
không có bất kỳ ảnh hưởng nào đến đầu ra đó. Đó là ý của tôi về sự thưa thớt của các kết nối. Một ví dụ khác, đầu ra này chỉ phụ thuộc vào 9 pixel này. Đặc trưng đầu vào, và vì vậy, như thể chỉ có 9 đặc trưng đầu vào đó được kết nối với đầu ra này và các pixel khác không ảnh hưởng đến đầu ra này. Và vì vậy, thông qua hai cơ chế này, một mạng neuron có ít tham số hơn rất nhiều, cho phép nó được huấn luyện với các tập huấn luyện nhỏ hơn và ít bị quá khớp hơn. Và đôi khi bạn cũng nghe nói về các mạng neuron tích chập rất giỏi trong việc nắm bắt dịch chuyển và phương sai. Và đó là quan sát rằng một bức ảnh của một con mèo được dịch chuyển một vài pixel sang bên phải vẫn khá rõ ràng là một con mèo. Và cấu trúc tích chập giúp mạng neuron mã hóa thực tế rằng một hình ảnh được dịch chuyển một vài pixel sẽ dẫn đến các đặc trưng khá giống nhau và có lẽ nên được gán cùng một nhãn đầu ra. Và thực tế là bạn đang áp dụng cùng một bộ lọc cho tất cả các vị trí của hình ảnh, cả ở các lớp trước và các lớp sau. Điều đó giúp mạng neuron tự động học để mạnh mẽ hơn hoặc nắm bắt tốt hơn thuộc tính mong muốn này của tính bất biến dịch chuyển. Vì vậy, đây có lẽ là một vài lý do tại sao các phép tích chập hoặc mạng neuron tích chập hoạt động rất tốt trong thị giác máy tính. Cuối cùng, hãy kết hợp tất cả lại với nhau và xem cách bạn có thể huấn luyện một trong những mạng này. Giả sử bạn muốn xây dựng một bộ phát hiện mèo, và bạn có một tập huấn luyện được gắn nhãn như sau. Trong đó bây giờ X là một hình ảnh, và Y có thể là nhãn nhị phân hoặc một trong các lớp K. Và giả sử bạn đã chọn một cấu trúc mạng neuron tích chập, có thể bắt đầu bằng hình ảnh, và sau đó có, bạn biết đấy, các lớp tích chập, và gộp, và sau đó là một số lớp được kết nối đầy đủ. Theo sau là một đầu ra softmax, sau đó xuất ra y mũ. Các lớp tích chập và các lớp được kết nối đầy đủ sẽ có các tham số W khác nhau, cũng như độ lệch B, và do đó bất kỳ cài đặt nào của các tham số do đó cho phép bạn xác định một hàm chi phí tương tự như những gì chúng ta đã thấy trong các khóa học trước của họ. Trong đó với các tham số W và B được khởi tạo ngẫu nhiên, bạn có thể tính toán chi phí ghi là tổng các tổn thất của các dự đoán của mạng neuron của bạn trên toàn bộ tập huấn luyện của bạn, có thể chia cho M. Vì vậy, để huấn luyện mạng neuron này, tất cả những gì bạn cần làm là sử dụng giảm độ dốc hoặc một số thuật toán khác như giảm độ dốc với động lượng, hoặc LMS-prop, hoặc Adam, hoặc một cái gì đó khác. Để tối ưu hóa tất cả các tham số trong mạng neuron để cố gắng giảm hàm chi phí ghi. Và bạn thấy rằng nếu bạn làm điều này, bạn có thể xây dựng một bộ phát hiện mèo hoặc một số bộ phát hiện khác rất hiệu quả. Vì vậy, xin chúc mừng bạn đã hoàn thành các video của tuần này. Bây giờ bạn đã thấy tất cả các khối xây dựng cơ bản của mạng neuron tích chập và cách kết hợp chúng lại với nhau thành một hệ thống nhận dạng hình ảnh hiệu quả. Trong các bài tập lập trình của tuần này, tôi nghĩ rằng tất cả những điều này sẽ trở nên cụ thể hơn, và bạn có cơ hội thực hành tự mình thực hiện những điều này và tự mình thấy nó hoạt động. Tuần tới, chúng ta sẽ tiếp tục đi sâu hơn vào các mạng neuron tích chập. Tôi đã đề cập trước đó rằng có rất nhiều siêu tham số trong mạng neuron tích chập. Vì vậy, điều tôi muốn làm vào tuần tới là cho bạn thấy một vài ví dụ cụ thể về một số mạng neuron tích chập hiệu quả nhất, để bạn có thể bắt đầu nhận ra các mẫu về loại kiến trúc mạng nào hiệu quả. Và một điều mà mọi người thường làm là chỉ lấy kiến trúc mà người khác đã tìm thấy và xuất bản trong một bài báo nghiên cứu và sử dụng nó cho ứng dụng của bạn. Và vì vậy, bằng cách xem một số ví dụ cụ thể hơn vào tuần tới, bạn cũng sẽ học cách làm điều đó tốt hơn. Và ngoài ra, tuần tới, chúng ta cũng sẽ đưa ra những trực giác tốt hơn về điều gì làm cho sự tự tin hoạt động tốt. Và sau đó trong phần còn lại của khóa học, chúng ta cũng sẽ thấy nhiều ứng dụng thị giác máy tính khác, chẳng hạn như phát hiện đối tượng và chuyển giao phong cách neuron, cách tạo ra các hình thức tác phẩm nghệ thuật mới bằng cách sử dụng các loại thuật toán này. Vậy là hết tuần này. Chúc may mắn với bài tập về nhà, và tôi mong được gặp bạn vào tuần tới.